Tự lực và độc lập. Bài học từ cuộc sống. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa các bạn, cuộc sống là một hành trình dài đầy thử thách và chông gai. Những biến động của cuộc đời, từ những khó khăn trong công việc, mối quan hệ, hay những khó khăn bất ngờ về sức khỏe, tất cả đều là bài học mà chúng ta cần phải đối mặt. Nhưng hơn hết, điều quan trọng nhất mà chúng ta cần học chính là tự lực, tự cường, và không nên phụ thuộc vào người khác quá nhiều. Câu chuyện về chàng trai đi tìm ánh sáng. Ngày xưa, có một chàng trai trẻ luôn cảm thấy cuộc sống của mình thật bất hạnh. Mỗi ngày, cậu đều dựa dẫm vào người khác, tin rằng chỉ có sự giúp đỡ từ bên ngoài mới có thể đưa cậu ra khỏi bóng tối của những khó khăn. Cậu chạy đôn đáo từ người này đến người khác, tìm lời khuyên, tìm sự giúp đỡ. Nhưng dường như không có ai có thể mang lại cho cậu hạnh phúc thật sự. Một hôm, chàng trai quyết định đến gặp một vị thiền sư già, nổi tiếng với sự trí tuệ sâu sắc. Khi đến nơi, cậu hỏi thiền sư: "Thưa thầy, tại sao con luôn cảm thấy bất hạnh và phải nhờ cậy người khác để vượt qua những khó khăn?" Vị thiền sư mỉm cười, đưa cho chàng trai một chiếc đèn dầu và bảo: "Hãy cầm lấy chiếc đèn này, bước vào rừng sâu khi đêm buông xuống và hãy tự tìm ánh sáng." Chàng trai hoang mang: "Nhưng làm sao con có thể tìm thấy ánh sáng trong rừng tối như vậy?" Thiền sư đáp: "Ánh sáng đã ở trong tay con rồi. Chỉ khi tự mình thắp sáng, con mới hiểu được rằng mọi khó khăn, thử thách đều chỉ là bóng tối thoáng qua. Ánh sáng của sự tự lực chính là điều giúp con vượt qua tất cả." Từ hôm ấy, chàng trai hiểu ra rằng thay vì chờ đợi sự giúp đỡ từ bên ngoài, cậu phải tự mình đối mặt với bóng tối của chính mình. Cậu học cách tự lập, tự thắp lên ngọn đèn trong tâm, và từ đó cuộc đời cậu trở nên sáng sủa hơn. Lời Phật dạy về tự lực. Trong cuộc đời này, Đức Phật từng dạy chúng ta rằng hãy tự mình thắp đuốc lên mà đi, đừng tìm ánh sáng ở nơi nào khác. Ngài khuyên rằng mọi hạnh phúc, mọi sự thành tựu trong cuộc đời này đều bắt nguồn từ chính nội lực của ta. Chúng ta có thể tìm kiếm sự hướng dẫn, nhưng bước đi cuối cùng vẫn là do tự ta quyết định. Đời sống vốn vô thường. Những người thân yêu có thể ở bên ta hôm nay, nhưng ngày mai họ có thể đi xa. Những điều kiện vật chất mà ta đang có cũng có thể mất đi bất cứ lúc nào. Trong những lúc như vậy, điều duy nhất có thể tồn tại bền vững chính là sức mạnh bên trong của chúng ta, chính là lòng tin vào khả năng tự vươn lên của bản thân. Khi gặp khó khăn, thay vì chờ đợi người khác đưa tay ra giúp, chúng ta hãy tự mình học cách đối diện và vượt qua. Điều này không có nghĩa là chúng ta phải sống cô độc, mà là chúng ta học cách không phụ thuộc. Người khác có thể cho ta lời khuyên, nhưng cuối cùng chính bản thân chúng ta phải bước đi trên con đường của mình. Bài học về độc lập. Khi đối diện với nghịch cảnh, mỗi chúng ta đều có thể tìm thấy sự tự tin bên trong. Tự lập không có nghĩa là từ bỏ mọi mối quan hệ với những người xung quanh, mà là ta biết dựa vào chính mình trong những khoảnh khắc quyết định. Đức Phật luôn khuyến khích chúng ta thực hành tự quan sát, tự học hỏi và tự phát triển khả năng của chính mình. Ngài từng dạy rằng nếu ta biết tự lực cánh sinh, thì không có cơn sóng nào có thể nhấn chìm ta. Cuộc sống là một chuỗi dài của những sự biến đổi. Không ai có thể sống mãi bên cạnh ta, và cũng không có ai có thể giải quyết mọi vấn đề thay cho ta. Chỉ khi tự mình đối mặt, tự mình trải nghiệm, ta mới có thể hiểu sâu sắc được ý nghĩa của cuộc sống. Câu chuyện về một vị tỳ kheo. Một lần khác, Đức Phật kể câu chuyện về một vị tỳ kheo trẻ tuổi. Vị tỳ kheo này, sau khi xuất gia, luôn mong mỏi sự giúp đỡ từ các huynh đệ đồng môn. Mỗi khi gặp khó khăn trong việc thiền định, vị tỳ kheo luôn tìm đến họ, hỏi xin lời khuyên. Nhưng thời gian trôi qua, vị tỳ kheo cảm thấy mình vẫn chưa tiến bộ. Một ngày nọ, Đức Phật đến gần và hỏi: "Tại sao con luôn tìm kiếm sự giúp đỡ từ người khác, mà không tự mình hành trì, tự mình tìm câu trả lời?" Vị tỳ kheo ngỡ ngàng,
Thưa Thế Tôn, con nghĩ rằng chỉ có các huynh đệ mới giúp con vượt qua khó khăn. Đức Phật nhẹ nhàng đáp: con đã quên mất rằng trí tuệ và sức mạnh thật sự nằm ngay trong con. Hãy quay vào trong, tự mình khám phá và con sẽ thấy rằng không ai có thể giúp con tốt hơn chính con. Vì tỳ kheo nghe lời, bắt đầu tự mình tu tập mà không còn quá phụ thuộc vào người khác. Cuối cùng, vị ấy đã đạt được những tiến bộ to lớn trong thiền định và nhận ra giá trị của sự tự lực. Các bạn thân mến, cuộc đời dạy chúng ta một bài học quý giá về sự độc lập và tự cường. Chúng ta phải biết tự đứng lên, tự mình đối diện với thử thách và học cách sống một cách mạnh mẽ, kiên cường. Đức Phật đã dạy, không có ai ngoài chính bạn có thể cứu rỗi bạn. Hãy tự mình thắp sáng con đường, hãy học cách vươn lên từ chính nội lực của mình. Khi ta tự lực, tự lập, cuộc đời sẽ trở nên tươi sáng hơn và hạnh phúc sẽ đến từ chính trái tim mạnh mẽ của chúng ta. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Trong cuộc sống, chúng ta sẽ gặp phải những đau thương, hiểu lầm và tổn thương từ người khác. Nhưng thay vì giữ lại nỗi giận dữ trong lòng, Phật dạy rằng tha thứ chính là cách giải phóng chính mình khỏi sự đau khổ đó. Tha thứ và bao dung là chìa khóa của hạnh phúc. Phật đã từng dạy rằng hận thù không thể dập tắt hận thù, chỉ có tình thương mới làm được điều đó. Khi ta ôm trong lòng sự giận dữ, ta không chỉ làm tổn thương người khác, mà còn tự giam cầm mình trong sự đau khổ không hồi kết. Tha thứ không phải là yếu đuối, mà là một hành động mạnh mẽ, bởi nó giúp ta vượt qua được lòng kiêu hãnh, nỗi đau để tìm lại bình yên trong tâm hồn. Câu chuyện về lòng bao dung. Trong kinh Từ Bi và Bao Dung, Phật đã kể về một câu chuyện của người phụ nữ tên là Kija Gotami. Bà đã mất đi người con trai duy nhất của mình và đau khổ đến mức không thể chấp nhận được sự thật rằng đứa con đã qua đời. Bà đi khắp nơi tìm kiếm phương pháp để cứu con, cho đến khi gặp Đức Phật. Ngài bảo bà hãy tìm một hạt cải từ ngôi nhà chưa từng có ai chết, mang về để cứu con mình. Bà Kija Gotami tìm kiếm từng nhà nhưng chẳng tìm được ai chưa từng mất người thân. Cuối cùng, bà hiểu ra rằng nỗi đau mất mát là điều ai cũng phải trải qua trong cuộc sống. Nhận thức đó đã giúp bà giải thoát khỏi nỗi đau khổ của chính mình. Tha thứ và buông bỏ sự bám chấp là cách bà tìm lại bình an. Qua câu chuyện này, Phật dạy rằng lòng bao dung bắt đầu từ sự hiểu biết về bản chất của cuộc sống. Khi ta nhận ra rằng mọi người đều đang đối diện với nỗi đau của riêng họ, ta sẽ dễ dàng cảm thông và tha thứ cho họ hơn. Tha thứ không chỉ vì người khác, mà vì chính mình. Khi chúng ta tha thứ cho người khác, đó không phải là vì họ, mà là vì chính bản thân ta. Tha thứ giúp chúng ta giải phóng khỏi những cảm xúc tiêu cực, những gánh nặng mà ta vô tình đặt lên vai mình. Những cảm xúc tiêu cực như hận thù, giận dữ chỉ khiến ta thêm khổ đau, khiến tâm hồn ta nặng nề. Tha thứ giống như việc ta thả một hòn đá ra khỏi tay mình, để bước đi được nhẹ nhàng hơn. Có một câu chuyện kể rằng một vị thiền sư sống trong rừng đã từng nói với học trò rằng nếu con cầm một viên đá trong tay mà không buông bỏ, thì mỗi bước đi của con sẽ trở nên khó khăn. Nhưng nếu con sẵn sàng thả viên đá ấy xuống, con sẽ cảm nhận được sự nhẹ nhàng và tự do trong tâm hồn. Viên đá ấy chính là sự hận thù mà chúng ta nuôi dưỡng. Hãy buông bỏ để trái tim được thanh thản. Tha thứ mang lại sự an lạc. Những người không biết tha thứ thường sống trong nỗi đau và căng thẳng. Họ bị cuốn vào những suy nghĩ tiêu cực, cảm xúc xấu xa. Khi ta tha thứ, tâm ta mở rộng, lòng từ bi trong ta nảy nở. Tha thứ giống như việc ta tưới nước cho hạt giống từ bi trong lòng mình, để nó lớn lên và tỏa bóng mát cho chính ta và những người xung quanh. Có lẽ ai trong chúng ta cũng từng có những lần bị người khác làm tổn thương,
cũng từng bị ai đó gây ra đau khổ. Nhưng chúng ta không thể thay đổi được quá khứ, không thể kiểm soát hành động của người khác. Điều chúng ta có thể làm là kiểm soát cách mà ta phản ứng trước những tổn thương đó. Trong Kinh Pháp Cú, Phật dạy rằng hãy để lòng từ bi tràn ngập trong trái tim. Từ bi không chỉ mang lại hạnh phúc cho người khác, mà còn giúp chính ta trở nên hạnh phúc. Câu chuyện về sự tha thứ giữa hai người bạn. Câu chuyện kể về hai người bạn đi dạo trong sa mạc. Trong chuyến đi, một người đã vô tình làm tổn thương người kia. Người bị tổn thương tức giận nhưng không nói lời nào, chỉ viết lên cát: "Hôm nay, bạn tôi đã làm tôi đau." Sau đó, cả hai tiếp tục đi và tìm thấy một con suối. Người bạn bị đau cố gắng tắm rửa nhưng chẳng may trượt chân và suýt chết đuối. Người kia vội vàng cứu lấy bạn. Khi tỉnh lại, người bạn này khắc lên một tảng đá: "Hôm nay, bạn tôi đã cứu mạng tôi." Người kia thắc mắc: "Tại sao khi tôi làm tổn thương bạn, bạn viết lên cát, còn khi tôi cứu bạn, bạn lại khắc lên đá?" Người bạn trả lời: "Khi ai đó làm tổn thương chúng ta, ta nên viết điều đó lên cát, nơi gió của sự tha thứ có thể cuốn bay đi. Nhưng khi ai đó làm điều tốt cho chúng ta, ta nên khắc điều đó lên đá, nơi không có ngọn gió nào có thể xóa nhòa." Bài học về lòng bao dung và trân trọng mối quan hệ. Qua những câu chuyện trên, chúng ta thấy rằng tha thứ không chỉ là một hành động, mà là một quá trình nuôi dưỡng lòng từ bi và bao dung trong ta. Tha thứ không có nghĩa là ta bỏ qua những tổn thương mà người khác gây ra, mà là ta lựa chọn không để những tổn thương đó kiểm soát cuộc sống của mình. Khi ta biết tha thứ, ta không chỉ giúp mình giải thoát khỏi đau khổ mà còn xây dựng và củng cố mối quan hệ tốt đẹp với những người xung quanh. Tha thứ là chiếc cầu nối giữa con tim với con tim, giúp ta hiểu rằng mỗi người đều có những khổ đau và khó khăn riêng, và đôi khi những hành động làm tổn thương người khác chỉ là một biểu hiện của nỗi đau đó. Như vậy, qua bài học về tha thứ và bao dung, Phật dạy chúng ta cách để giữ cho tâm hồn mình luôn an lạc và bình yên. Cuộc sống sẽ không tránh khỏi những lúc bị tổn thương, nhưng hãy nhớ rằng tha thứ chính là món quà quý giá mà ta có thể trao tặng cho chính mình. Hãy sống với lòng từ bi, trân trọng những mối quan hệ trong cuộc đời, và đừng để những giận dữ làm dẫn đục trái tim chúng ta. Khi ta biết tha thứ, ta sẽ tìm thấy con đường dẫn đến sự bình an và hạnh phúc đích thực. Hy vọng rằng video này sẽ mang lại cho các bạn những giây phút suy ngẫm về sự tha thứ và bao dung, giúp chúng ta tiến gần hơn đến sự giải thoát và bình yên trong cuộc sống.